Chào mọi người, mình là Cốc đây ha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chân Đất Channel. Thì mấy hôm trước mình vừa mới nhận được cái thư mời dùng thử tính năng AI Agent tự động của thằng là Manus AI. Tức là khi mà bạn gửi một cái yêu cầu ha, nó có thể lên web, nó đặt lịch, nó book máy bay, khách sạn, làm các thao tác này nọ cho mình luôn, tự động hoàn toàn ha. Mình chỉ việc ra lệnh thôi. Đó, nghe nói cái thằng Manus này nè là nó còn xịn hơn cái tính năng operator của ChatGPT Pro 200 đô một tháng nữa. Còn xịn hơn như thế nào thì dùng thử mới biết ha. Ok, vô. Đây là giao diện chính của cái Manus đây. Cái bên đây là history, lịch sử chat này nọ ha. Rồi, cái này nhìn giống như là ChatGPT á. Ở đây nó có gợi ý cho mình một vài thứ này. Ví dụ như là lên kế hoạch du lịch Nhật Bản vào tháng 4, phân tích sâu cái chứng khoán của Tesla. Đó, những cái gì đó liên quan ha. Rồi, coi thử nữa những cái nó gợi ý sẵn cho mình nè. Coi có cái nào thú vị không, nhờ nó làm thử coi. Cuộc sống hả? Phân tích cái này, phân tích cái kia. Mua bất động sản New York. Viết biography. Rồi, mình dựa vào cái này đi. Một chuyến du lịch tới Nhật Bản vào tháng 4. Rồi, lên kế hoạch du lịch Nhật Bản vào tháng 4. Tôi ở Việt Nam, đi 2 người, 5 ngày 4 đêm, xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh. Ok, bắt đầu coi thử nó sẽ làm như thế nào ha. Đây, xin chào, tôi sẽ giúp bạn lên kế hoạch đi Nhật Bản vào tháng 4 cho 2 người, 5 ngày 4 đêm, xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh. Tìm kiếm thông tin và chuẩn bị kế hoạch. Đó, nó đang nghiên cứu nè ha. Đó, nó sẽ lên kế hoạch, nó nghiên cứu cho các bạn luôn ha. Rồi, đang nghiên cứu yêu cầu du lịch Nhật Bản cho chuyến đi tháng 4. Rồi, nó đang làm việc ha. Đó, tiếp theo nó là nghiên cứu du lịch Nhật Bản cho công dân Việt Nam nè ha. Tại vì mình ở Việt Nam mà đi Nhật Bản là phải xin visa, nhiều thứ thủ tục lắm các bạn. Đó, thủ tục thông tin yêu cầu visa hoặc quy định nhập cảnh Nhật Bản cho công dân Việt Nam. Đó, thay vì mình phải tự làm, mình lên mình search visa đi Nhật Bản này nọ đủ thứ thì nó làm cho mình ha. Đây, nghiên cứu thông tin về yêu cầu visa và quy định nhập cảnh Nhật Bản cho công dân Việt Nam, nó đang nghiên cứu này ha. Đó, nó vào trình duyệt, nó search đủ thứ. Đó, mình bấm vô đây mình coi được không ta? Bấm vô đây nó hiện lên gì đây? Rồi coi. Bấm vô đây mình coi được trực tiếp là nó đang làm gì ha. Coi coi. Nó đang vô coi cái web này nó coi nè. Đó, thấy không? Rồi nó coi trang này, nó coi quá trời trang luôn. Coi một loạt luôn. Đó, coi cũng mấy chục trang này các bạn ha. Rồi, ok, tiếp theo nó làm gì? Tiếp theo nó lấy thông tin visa, xong rồi quy định nhập cảnh, điều kiện thời tiết tháng 4 tại Nhật Bản. Đó, hợp lý ha. Coi tháng 4 trời mưa trời nắng như thế nào. Rồi. Mùa hoa anh đào Nhật Bản tháng 4. Đó. Ở bên đây bạn có thể coi được là nó đang lướt web, mới đang coi những cái trang nào, nó phân tích ha, rất là hay luôn. Đó. Quá hay luôn các bạn. Mình coi cái quá trình nó làm những gì dựa vào cái lệnh mà mình yêu cầu cho nó đây ha. Đang thu thập thông tin về cái quy định nhập cảnh mùa hoa anh đào tháng 4 tại Nhật Bản. Đó, nó đang vô trang này, nó đang cuộn xuống để nó coi. Tại vì cái trang này dài ha, nè, cái thanh cuộn nè, thanh cuộn bên phải nè. Đó, nó báo nè, scrolling down nè, tức là nó đang cuộn xuống để nó thu thập thông tin, nó đọc ha. Đó. Thì bạn chỉ cần yêu cầu nó, rồi bạn ra làm ly cà phê, xong nó sẽ gửi báo cáo cho các bạn ha. Đó, ở đây mình coi trực tiếp coi nó sẽ làm như thế nào luôn. Đã thu thập thông tin về yêu cầu visa, quy định nhập cảnh và mùa hoa anh đào tháng 4 tại Nhật Bản. Đây, nó thu thập thông tin xong rồi. Nó cũng đọc qua mấy chục cái web luôn, nó mới có được cái thông tin này ha. Tiếp theo làm gì đây? Nó đang tìm chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Nhật Bản. Đó, và nó so sánh ha. Đó, thì nó sẽ tìm coi cái chuyến bay nào nó hợp lý với mình.
Đây nè, rồi nó có cái bảng kết quả đây nè. Tỷ giá hối đoái tiền Việt với tiền Nhật, rồi đổi tiền ở những chỗ nào, đổi tiền ở Việt Nam thì ở đâu, đổi tiền ở Nhật Bản thì ở đâu, lời khuyên khi đổi tiền, lưu ý về tiền tệ Nhật Bản. Đó, quá hay luôn. Rồi nó lên lịch nè, kế hoạch du lịch Nhật Bản nè, nghiên cứu yêu cầu du lịch, tìm kiếm chuyến bay, nghiên cứu về chỗ ở, lịch trình 5 ngày 4 đêm, ước tính chi phí, tổng hợp kế hoạch du lịch. Rồi đó, nó đọc, nó lướt qua cũng phải mấy chục, tức là chắc cũng phải, mình nghĩ chắc phải trên 100 cái bài báo, bài nghiên cứu này nọ ha. Đó, nó vẫn đang làm này nè, đang tìm gì đây, tìm chuyến bay nha, tới Tokyo hả. Rồi, gặp vấn đề này rồi, nó gặp vấn đề rồi, gặp vấn đề đâu đó ha, nó đang xử lý. Có thể là cái website nào đó nó có vấn đề không có vô được đó, thì nó sẽ tìm cách xử lý nè. Đó, no worry, no need to worry, it will handle the error. Đó, nói chung là nó giải quyết được những cái vấn đề đó ha. Rồi coi thử tới đâu rồi. Ồ, cái trang này là để đặt vé nè ha, Japan Airlines flight. Đó, nó nhập cho mình thông tin nè, from Hồ Chí Minh City nè. Đó, nãy bạn thấy không, nãy bạn thấy nó nhập thông tin không. Đó, quá hay luôn các bạn. Ồ, ví dụ ở đây bạn có thể dừng lại nè, bấm nút stop này nè, là nó sẽ dừng lại, nó không có làm nữa. Nhưng mà phải coi tới hết luôn chứ ha. Nè, nãy giờ là nó làm được 2 phút nè, nó hiện diễn ra tới 2 phút rồi nè. Đó, địa điểm from, from này nó không có điền được hả. Origin rồi, to là đâu, to là cái địa điểm đến là Tokyo ha, Japan. Rồi nó nhập lại cái thành phố Hồ Chí Minh coi, hình như nó có vấn đề gì đó mà nó không nhập được thành phố Hồ Chí Minh nè, chẳng lẽ không có chuyến bay thẳng, vô lý. Để coi nó nói, nó báo lỗi gì ha. Cái này là gì? Coi thông tin cụ thể luôn nè. Ồ, quá chừng rồi các bạn. Cái bước nó đang làm này. Đó, nó tìm coi là cái chuyến bay nào đó hợp lý ha, nó đang phân tích so sánh giá nữa nè. Đó nè, search fly Ho Chi Minh City to Tokyo Japan April price, nó đang so sánh giá. Rồi nó lên Sky Scanner để mà nó xử lý. Rồi vô gặp cái này, nó check là bạn là người hay là robot để coi nó xử lý qua cái này sao. Press and hold tức là phải bấm mà đè vô, nó hiểu được ha. Rồi đây, coi con AI này nó xử lý sao ha. Cái khúc này nè, khúc này căng này. Đó, khúc này là cái khúc mà website nó sẽ kiểm tra. Ủa, thì là nó xử lý qua được hả. Rồi, thông tin chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Nhật Bản nè, các hãng hàng không chính phục vụ đường bay này: Vietjet Air, Japan Airlines, All Nippon Airways, Vietnam Airlines, Singapore Airlines. Giá khoảng từ 20 triệu nè, 9 triệu nè. Rồi bao nhiêu đây? Rồi ok, nó tiếp tục nó làm gì đây? Bắt đầu nghiên cứu các lựa chọn chỗ ở tại Nhật Bản cho chuyến đi 5 ngày 4 đêm. Rồi, tới đâu rồi? Lập lịch trình sắp xếp. Đây, nó làm một cái kế hoạch chi tiết nè, cái nào xong nó đánh dấu. Hay quá ta. Lợi hại không? Quá ghê luôn. Trời ơi. Nó lập một cái danh sách đó, nó làm xong việc nào đánh dấu cho cái đó. Xuất sắc, quá là xuất sắc. Nó tiếp theo làm gì đây? Đang nghiên cứu chỗ ở các bạn ha. Nó đang tìm chỗ ở cho mình, khách sạn để mà có thể ngắm hoa đào nở tại Nhật Bản trong 2025. Nó có cách để mà nó có thể đọc nhanh nữa các bạn. Nó là máy nên nó làm lẹ lắm, thay vì mình phải đọc, phải lướt mình đọc này hiểu ý này nọ, còn nó làm nhanh lắm. Ồ, nó đang tìm cái khách sạn nào mà gần những cái địa điểm mà hoa anh đào nở, thấy không? Quá hay luôn các bạn. Đó. Mình chỉ việc ra nó cái lệnh thôi, đó, nó làm cho mình từ A tới Z luôn, thấy không? Thú vị không? Ồ, vô cái trang này nó coi cái bản đồ đó, tìm cái vị trí nào đó vô cái chỗ trang trí màu hồng, Hello Kitty nữa chứ. Rồi, nó tìm được cái chỗ ở này nè, khách sạn cao cấp là có những khách sạn này: Prince Sakura Hotel Shinjanjo gì đó,
Hoshinoya Tokyo, khách sạn tầm trung và giá cả phải chăng. Đây là những danh sách nè. Rồi các địa điểm ngắm hoa anh đào nổi tiếng nè. Rồi đó, nó làm tới đâu rồi? Đây, nghiên cứu chỗ ở này thấy không? Đó, tìm kiếm khách sạn nhà nghỉ phù hợp, so sánh giá, rồi đề xuất các lựa chọn phù hợp. Tiếp theo là lập lịch trình, những cái điểm tham quan chính nè, sắp xếp lịch trình theo ngày, rồi tìm hiểu phương tiện di chuyển. Ghê không? Đó, đó, tiếp theo nó làm ok, nó vẫn đang lên kế hoạch ha. Cái lịch trình, mình nghĩ cái lịch trình là cái mà phức tạp nhất á ha, tại vì phải sắp xếp sao cho nó hợp lý nhất trong một cái chuyến đi 5 ngày 4 đêm cho hai người. Đó, mình nghĩ cái lịch trình này là cái phức tạp và nó cần phải tham khảo rất là nhiều nguồn. Đây ra kết quả nè ha, tổng quan lịch trình nè. Đây, trải qua sáng đó là đáp chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh, đi tới đây làm thủ tục nhập cảnh, di chuyển, rồi chiều tới thăm công viên này, tối là vậy. Đó là xong ngày 1, ngày 2, ngày 3, ngày 4. Rồi, những lưu ý quan trọng, thấy không? Ok, rồi nó xong cái lịch trình 5 ngày 4 đêm rồi các bạn. Bây giờ nó sẽ ước tính chi phí máy bay, chỗ ở, ăn uống, tham quan, di chuyển và các chi phí khác. Thấy không? Đó, nó làm quá hay luôn. Rồi, nó đang tìm cái gì đây? Nó đang tìm kiếm để coi cái chi phí hàng ngày trong những cái vấn đề là ăn uống, di chuyển, đi lại, tham quan này nọ ha. Đây, có những cái website đây, quá chừng là website luôn. Ví dụ mình mà tự làm á ha, mình mà nội đọc cái này thôi á, rồi lên lịch, rồi chọn những cái nào phù hợp này nọ ha. Nội đọc cái này không, nhiều khi cả buổi, mỗi cái đề mục đó nhiều khi cả buổi lên được một cái kế hoạch đầy đủ, thậm chí chắc là mình phải mất mấy ngày mới xong á ha. Đó, còn nó có thể làm trong khoảng, mình nghĩ là khoảng mười mấy phút là ra một cái kế hoạch chi tiết. Đây, nó đang tìm cái mà trình chi phí này nọ cho mình ha. Gì đây? Giá chi phí mà du lịch Nhật Bản, để coi trung bình một ngày là khoảng 51 đô cho tiền ăn, 18 đô cho việc di chuyển, khoảng 120 đô cho việc ở khách sạn. Chuyến du lịch một tuần cho hai người thì giá trung bình là khoảng là 2.000 đô, tức là khoảng hơn 50 triệu. 2.000 đô là khoảng 300.000 yên Nhật, tức là 30 man, đúng rồi, 30 man. Ra nè, tổng quan chi phí này nha. Đây, cái giá quy đổi mà 1 đô 23.000 là cái giá từ đời nào rồi ha. Tổng cộng, wow. Gì đây, bị gì nữa hả? Đó, nói chung là nó ra cái kết quả cho việc là chi phí này ha. Hai người trong 5 ngày 4 đêm đi du lịch Nhật Bản là khoảng 2.000 mấy đô á. Rồi, tổng kết kế hoạch, ok. Tạo tài liệu kế hoạch du lịch hoàn chỉnh, tạo danh sách cần làm cho người du lịch, trình bày kế hoạch du lịch hoàn chỉnh. Rồi, đó nó finalize lại ha. Bắt đầu tổng hợp thông tin. Rồi, nó đang tổng hợp thông tin. Rồi, cái gì đây? Quá chừng thứ, yêu cầu visa, các loại visa, yêu cầu visa du lịch. Rồi, những cái này là visa. Rồi, dự báo hoa anh đào, thời tiết, quy định nhập cảnh và Covid, lưu ý khi yêu cầu gì đó. Rồi, thông tin chuyến bay. Đó, rồi, giá vé, sân bay đến Tokyo, thời gian bay, lời khuyên khi đặt vé, ghi chú. Đó, nó lướt qua, nó duyệt lại những cái bước nó đã làm ha. Đó, quá ghê. Gì đây? Lựa chọn khách sạn đây, những khách sạn cao cấp này, khách sạn tầm trung này, các địa điểm ngắm hoa nổi tiếng nè, là những công viên này, lời khuyên khi đặt phòng này, trải nghiệm ẩm thực trong mùa hoa anh đào. Quá là xịn. Mùa hoa anh đào. Rồi cái gì đây? Lịch trình du lịch 5 ngày 4 đêm vào tháng 4 2025. Tổng quan là như thế này: ngày 1, ngày 2, ngày 3, ngày 4, ngày 5. Rồi, lưu ý quan trọng: thời tiết, di chuyển, ngắm hoa anh đào, văn hóa, ẩm thực, các địa điểm ngắm hoa anh đào được đề xuất, rồi các hoạt động đặc biệt. Tiếp theo là tổng chi phí từng hạng mục nè, vé máy bay khứ hồi nè, rồi khách sạn nè, 4 đêm, ăn uống nè, di chuyển nội địa nè, vé tham quan hoạt động nè, mua sắm và chi phí nè, các chi phí tiết kiệm nè, ăn uống, di chuyển, tham quan, các chi phí không bao gồm là phí làm visa, di chuyển tới sân bay, di chuyển, chi phí phát sinh, tiền tiếp không phổ biến ở Nhật Bản,
lưu ý về chi phí, những cái mùa cao điểm nè, tỷ giá nè, dự phòng nè và thanh toán. Đó, Nhật Bản vẫn sử dụng tiền mặt nhiều nên đổi sẵn tiền yên hoặc là mang theo thẻ tín dụng quốc tế, quá là hay luôn. Kế hoạch, rồi đây là kế hoạch tổng quát luôn nè. Wow, tuyệt vời, quá là xịn. Đây, mục lục nè, nó chia mục lục luôn, những yêu cầu, những cái đây. Rồi, tạo cái checklist quá xịn luôn. Đó. Rồi, tạo tài liệu kế hoạch du lịch hoàn chỉnh. Đó, nó tạo xong rồi. Xong rồi tạo danh sách cần làm. Tức là ví dụ như là mình cần làm cái gì? Mua sắm đồ nè, đổi tiền nè, làm visa thủ tục nè. Đó, rồi mua những cái quần áo hay là ví dụ như là cần phải thuốc men, rồi ra đó chụp hình ha. Đó, những cái gì đó liên quan. Mình nghĩ nó đang làm những cái đó. Đó, tức là nó dựa vào những cái kế hoạch này, nó sẽ tự suy luận ra mình cần phải có mang theo những cái gì, cần chuẩn bị cái gì. Đó, quá là hay, quá là xịn. Rồi, danh sách chuẩn bị cho chuyến đi du lịch Nhật Bản mùa hoa anh đào tháng 4 2025. Trước chuyến đi 3 đến 6 tháng nè. Ủa giờ đang là tháng 3 2025 rồi các bạn. Ok, rồi. Giấy tờ và đặt chỗ đảm bảo hộ chiếu còn hạn ít nhất 6 tháng, rất là hay. Tài chính, trước chuyến đi 1 tháng nè, cần nghiên cứu và chuẩn bị cái gì? Công nghệ và liên lạc nè. Đó, thuê bộ phát wifi, sim này nọ ha. Đó, quá hay luôn. Rất là kỹ luôn các bạn. Đó. Mình thấy cái này cực kỳ tuyệt vời luôn ha. Quả nói chung là mind blow, ghê. Trời ơi. Rồi, trình bày kế hoạch du lịch hoàn chỉnh. Đó, sắp tới bước cuối cùng rồi. Ôi trời ơi, cái này nó sao mà nó khủng khiếp đây. Ui trời ơi. Đây, xong rồi nè. Rồi, cuối cùng nó kêu nè, tôi đã hoàn thành kế hoạch du lịch 5 ngày 4 đêm vào mùa hoa anh đào tháng 4 2025 cho bạn. Kế hoạch bao gồm thông tin cần thiết cho 2 người từ thành phố Hồ Chí Minh, tập trung vào ngắm hoa anh đào tại Tokyo, bao gồm là thông tin yêu visa, chuyến bay, khách sạn, lịch trình, chi phí, danh sách cần chuẩn bị. Đó, nó cho mình cái file luôn, cái checklist nè, rồi cái kế hoạch hoàn chỉnh nè, coi coi, đó, như đây này, rồi giá là sao nè, thông tin chuyến bay nè, visa yêu cầu cái gì nè, thông tin về tiền tệ nè, đó, có những cái file này ở đây hết luôn, đó, rồi, đó, xong, quá ghê luôn. Một cái kế hoạch nó làm trong bao lâu ta? Gần 30 phút các bạn, nhưng mà nó tiết kiệm không biết bao nhiêu thời gian cho mình luôn. Rồi, nói chung là nó quá xịn nữa các bạn. Rồi, thì mình vừa mới demo thử cái tính năng Agent Automation của Manus ha. Mình được dùng thử, được tặng kèm 1.000 credit miễn phí các bạn ha. Thì ban đầu là mình định là dùng thử một lần, xong rồi cái ngày hôm sau mình định livestream cho mọi người coi luôn. Nhưng mà mình vô mình check á, mình thấy là mình chạy mới có một lệnh thôi mà nó tiêu mất 800 credit rồi ha. Tức là 1.000 credit của mình chỉ đủ dùng trong một lần thôi. Đó, còn mình vô mình check giá của cái thằng này á, thì nó có cái gói là 39 đô một tháng, thì được cỡ cỡ gần 4.000 credit á, là đâu chạy được khoảng 5 lần ha. Đó, thì có mắc không ta? Nếu mà ví dụ 39 đô thì khoảng 1 triệu đó các bạn, mà chạy được 5 lần thì trung bình là mỗi lần là chạy khoảng 200.000 ha. Thì nếu mà bạn thấy là cái tác vụ của nó nó đáng tiền, ví dụ như là như nãy mình demo á, thì mình dùng nó để mà nhờ nó lên lịch để mà cho chuyến du lịch đi Nhật Bản ha. Đó, thì ví dụ bạn không có con AI tự động này thì bạn làm như thế nào? Bạn đặt lịch, bạn tìm kiếm thông tin này nọ, nhiều khi mất cả buổi, thậm chí cả mấy ngày luôn mới xong. Còn cái này chỉ với 200.000 nó lên một cái kế hoạch chi tiết, rất là chi tiết cho bạn luôn ha. Đó, thì mình nghĩ là nếu mà sử dụng hiệu quả thì cái giá này mình nghĩ là ok, chấp nhận được ha. Đó, rồi thêm một cái nữa, đó là cái agent này với lại cái tính năng deep research thì có gì khác nhau ha. Nó khác nhau các bạn. Deep research đó ha, deep research ví dụ trên ChatGPT có nè, Gemini có nè, Grok có nè, rồi thằng nào nữa ta, thằng gì của Trung Quốc á, DeepSeek nó cũng có ha.
thì cái tính năng Deep Research á, nó chỉ có đọc được thôi, nghĩa là nó lướt ra rất là nhiều website, nó lấy tin tức, nó chỉ có đọc thôi các bạn, chứ nó không có tương tác được với website như là con agent ha. Con agent này á, bạn có thể ra lệnh cho nó vào website, nếu mà bạn cấp quyền cho nó á, nó thậm chí có thể đặt lịch luôn, rồi nó thanh toán luôn. Rồi ví dụ như là bạn kêu nó post bài, bạn cung cấp cho nó tài khoản để mà đăng nhập á, thì nó cũng sẽ làm được luôn, nó lên nó lấy thông tin nó post bài cho bạn luôn ha. Đó, nghĩa là agent á, nó có thể tương tác được với website luôn, nó nhập thông tin này nọ, nó check này nọ. Còn cái Deep Research nó chỉ có đọc thông tin thôi ha. Đó là những cái khác biệt cơ bản. Thì đằng sau còn có nhiều cái khác biệt nữa ha. Rồi, thì đó là những cái thông tin mình dùng thử cái AI agent của thằng Manus cho các bạn coi ha. Nếu mà bạn thấy video này có ích thì nhớ cho mình một like và subscribe ủng hộ Nhân Đức Channel nha. Sắp tới mình sẽ quay lại làm video và có nhiều cái content thú vị cho các bạn. Ok. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye bye and good luck. Lâu lắm rồi mới quay lại các bạn. Chắc hơn cả năm rồi mới đội lại cái nón này á. Ok, rồi, bye bye. Nhớ bấm subscribe và like cho video nha. Ok.